Ở chương 295, khi mọi spotlight đều đổ dồn về người vừa giành hạng nhất, thì tôi lại xin phép dành 5 giây tưởng niệm cho Nagi Seishiro, thiên tài ngủ gật vừa đá vừa buồn ngủ, và rồi ngủ luôn ở hàng ghế dự bị. Vâng, sau màn trình diễn, tôi đá là vì Reo đầy cảm động. Cậu đã chính thức bị loại khỏi Blue Lock, khăn gói về bắn gà. Sau khi công bố thứ hạng, phía bên trong phòng chờ đội Ubers, đám Baro đã khá bất ngờ vì Isagi thực sự đã tiến tới được vị trí đó. Ngay cả Baro, người mở mồm là chê Isagi kém cỏi cũng phải công nhận. Isagi không phải thiên tài như Rin hay Nagi. Cậu vẫn có thể nghiền nát đối phương bằng logic của mình. Cậu có lối chơi bằng phong cách của riêng mình. Độc bản chỉ riêng cậu có thể cảm nhận được. Và thậm chí Isagi tin rằng chỉ cần tiếp tục như thế này thì phía cuối con đường chính là top 1 thế giới. Trong lúc Isagi còn đang phê pha và ảo tưởng, trận đấu giữa Barca và Sunshine City quyết định thứ hạng tiếp diễn. Như thường lệ, Nagi và Reo vẫn phối hợp với nhau, nhưng lần này Bachira dễ dàng cướp lấy bóng và ghi bàn, khiến cho Nagi nhìn cũng phải khen. Sau bàn thắng ấy, cả hai đội đã hòa tỷ số. Các thành viên khác của Barca cũng nóng lên nhờ cú ghi bàn ấy. Cục diện vốn đang nghiêng về Sunshine đột nhiên bị đảo chiều. Agi đã phải yêu cầu Nagi nghiêm túc hơn vì cả đội lẫn chính cậu. Trong khi Nagi biết rõ bản thân không làm được gì, thì Reo lại vẫn cứ cố chấp phối hợp cùng Nagi, phớt lờ lời góp ý của Agi. Rõ ràng phía bên Barca đã quá quen với lối chơi phối hợp giữa họ, và con người thì không ai tắm trên cùng một dòng sông hai lần. Cú chuyền Nagi đưa sang cho Reo bị cướp lấy bởi Otoya. Những kẻ ở đây đều cho mình là trung tâm và chiến đấu vì điều đó. Còn mơ ước của Nagi là chơi bóng cùng Reo. Chính bởi sự thiếu quyết tâm này mà họ đã dễ dàng bị đánh bại. Nagi thiếu sự quyết tâm, dù cho ai cũng đang bừng bừng khí thế thì cậu vẫn không thể nóng lên được. Cái cảm giác khát vọng ngày đấu với Isagi đã nhạt dần, đến cả Reo cũng thay đổi. Dù bị lấn át, nhưng Reo vẫn tin họ có thể chiến thắng và tỏa sáng, lật ngược thế cờ, chiến thắng đội Barca để trở thành số 1 thế giới. Một Reo từng không có Nagi sẽ chẳng làm được gì, giờ vẫn tự tin an ủi cậu, nói rằng họ sẽ làm được và chuẩn bị ghi bàn. Nhìn thấy sự quyết tâm lẫn dáng vẻ ngầu lòi của Reo, Nagi đã nghĩ rằng bản thân sẽ lại làm gì đó cho Reo. Nhưng với chút quyết tâm thoáng qua đấy thì cậu không thể nào giành được chiến thắng. Nếu như Isagi có mục tiêu rõ ràng và đối thủ cậu muốn vượt qua để trở nên mạnh mẽ hơn, trong mỗi trận đấu đều có sự tiến bộ và thay đổi, kinh nghiệm được tích lũy sau mỗi lần chiến thắng, sự nhiệt huyết, từng kỹ năng đều phát triển, mọi thứ từ giấc mơ hay mục tiêu đều vô cùng rõ ràng. Ngọn lửa của Isagi là đánh bại tất cả và trở thành hạng nhất. Không chỉ riêng cậu mà mọi người đều vậy. Còn với những ai không giữ được ngọn lửa ấy đều bị ego đào thải. Blue Lock do ego tạo ra không phải nơi cho kẻ yếu. Với cái khát khao chơi bóng cùng Reo, Nagi đã liên tục phạm lỗi. Dù cho là thiên tài bóng đá, nhưng những kẻ còn trụ lại Blue Lock đều có kỹ năng riêng. Việc luôn dính tới Reo khiến cậu không thể sút bóng. Lối chơi giữa họ là kết hợp, chuyền bóng và ghi bàn, điều mà ai cũng thấy rõ. Chính vì vậy khi Reo vừa chuyền bóng, Nagi đã bị đội Barca cướp lấy. Họ thậm chí còn phớt lờ Nagi bởi biết rõ cậu sẽ không làm được gì. Chris lao đến từ phía sau, cướp bóng của Lavinho truyền lại cho Reo. Để ngăn chặn việc Reo lần nữa truyền cho Nagi, Chris đã la lên yêu cầu Reo hãy ghi bàn. Ngay sau đó Reo đã sao chép chiêu kỹ thuật của Otoya, thành công ghi bàn. Khi nhận ra bản thân đã ghi bàn, Reo lập tức xin lỗi Nagi. Nagi nhận ra Reo đã có thể tự lực cánh sinh. Điều này khiến cậu nhận ra việc mình đã quá dựa dẫm vào Reo. Thế là cậu thấy Reo ngầu lỏi quá nên cũng bừng bừng khí thế, bảo Reo không cần truyền cho mình nữa, mà bản thân cũng không truyền cho Reo nốt. Tự tin bảo sẽ thắng mà không cần Reo. Sắp đi bắn gà rồi mà tự tin gớm. Reo định thuyết phục Nagi bởi nếu cậu còn không ghi bàn nữa thì họ sẽ bị loại. Tuy nhiên Reo vừa ghi điểm nên đã đủ để lọt top. Nếu thua chỉ có Nagi rời đi. Cậu biết bản thân còn luôn dựa vào Reo thì không thể trở thành số 1 thế giới. Vậy nên cậu cũng phải học cách tự chiến đấu chứ không chỉ mãi dựa dẫm được. Sự sợ hãi vì không còn tiếp tục bên cạnh Reo khiến Nagi lại thêm phần quyết tâm. Cậu đã kết hợp với Agi và Chigiri để ghi bàn. Cậu đã dễ dàng vượt qua từng người bên đội Barca, nhưng khi chuẩn bị sút vào lưới đã bị chặn lại. Otoya đã lên sẵn kế hoạch chặn cậu từ trước. Ở giây phút bị chèn ép giữa suy nghĩ sút hay chuyền, Nagi đã chọn chuyền cho Reo. Việc cậu không thay đổi dễ dàng bị Bachira đoán trước. Một Nagi với quyết tâm nhỏ bé ở phút cuối không thể nào giúp cậu lọt vào top 23. Cuối cùng, quả bóng đã bị Bachira cướp lấy và ghi bàn, kết thúc trận đấu với tỷ số 2-3. Phần thắng thuộc về Barca. Bảng thành tích top 23 được hé lộ. Cái quyết tâm hời hợt đã khiến Nagi rơi xuống hạng 24. Bảng lương được công bố,
thì Igo cũng xuất hiện trên màn hình, chính thức khai tử những kẻ không lọt top khỏi Blue Lock. Isagi đã hỏi về lý do Nagi bị loại. Igo cũng giải thích đơn giản về việc Nagi chơi thiếu tập trung và thể hiện quá tệ. Dù cho có tài năng thì với kiểu đấu hơi hợt ấy khiến Nagi không được đánh giá cao. Reo đã yêu cầu được đấu giá lại. Hơn ai hết, Reo hiểu rõ về tài năng thiên bẩm của Nagi, nhưng thứ Igo quan tâm không phải là cái tài năng đấy, mà là những kẻ có tham vọng thực sự. Blue Lock tạo ra cầu thủ số 1 Nhật Bản, nơi mọi cầu thủ đấu đá tranh giành vị trí đầu, chứ không phải là nhà trẻ hòa bình. Và cái thiên tài Reo nhắc tới trong mắt Igo cũng như một trò đùa. Mọi lời lẽ cay độc đều đổ dồn lên Nagi. Cay độc thì cay độc, dù sao tất cả cũng là sự thật. Nagi đã thỏa mãn bởi bàn thắng chiến thắng Isagi thành hiện thực. Chính cái thỏa mãn đấy khiến Nagi khô héo và đưa ra quyết định sai lầm ở phút cuối của trận đấu. Theo cách nói của Igo, bởi Reo đã liên tục tưới nước nên Nagi mới lụi tàn. Igo càng nói càng hăng thì càng chửi thằng Nagi, nhưng đứa khóc lóc cầu xin lại là Reo. Hai thằng này trông vai gãy kinh khủng. Đấy, thế là với những giọt nước mắt lăn dài trên má Reo, Nagi đã thừa nhận bản thân đã thỏa mãn, đánh bại Isagi, chơi bóng cùng Reo, rồi nhớ về ngày hai đứa ngồi trên chiếc xe đạp. Cậu đã từng nghĩ nếu mình lựa chọn khác thì tương lai sẽ như thế nào. Tiếc rằng đến cuối cùng cậu lại vẫn chỉ quay quanh việc chơi bóng cùng Reo. Thế là Nagi xin lỗi đủ thứ trên đời. Reo lại khóc và yêu cầu dừng lại. Ê, sao khúc này như mấy đoạn ngôn lù tổng tài bá đạo khóc lóc xin tiểu kiều thê đừng bỏ mình đi giữ vậy. Lại còn xin lỗi quả lại. Cậu không sai, tôi sai. Đã thế thằng Nagi còn, tôi rất hạnh phúc vì bên cậu. Cậu dạy tôi nhiều điều và tận hưởng cuộc sống. Tôi rất cô đơn vì không được bên cậu. Là Reo đã soi sáng cho tôi, là báu vật mà tôi trân trọng. Kiếp, cái tình đồng chí bữa đọc đề văn Trung học phổ thông quốc gia Sơn và Lê, giờ thêm hai thằng cù này. Tình đồng chí anh em keo son gắn kết này vai gãy quá. Sau khi thở ra 77-49 câu tình anh em chí cốt thần bạn tôi hốt, Nagi đã xoa đầu Reo và bảo hãy tự trở thành số 1 thế giới rồi rời đi. Trước khi bước khỏi Blue Lock, Isagi đã hét lớn nói cậu hãy tiếp tục đá bóng. Sau khi lướt qua tình anh em keo son của của Nagi và Reo, tác giả lại thêm một cặp chí cốt tao ỉa mày ăn, Ness Kaiser. Khi trở về, Ness đã đi theo sau Kaiser, khiến anh khó chịu và yêu cầu Ness biến đi. Nhưng Ness lại kiên quyết đòi ở bên cạnh. Kaiser cứ 10 câu thì 7 câu gọi bản thân là cứt, nhục nhã vì chọn Isagi để rồi bị lợi dụng. Quả dịch đã khắm lọ, lại còn thêm bản mặt thằng Kaiser khắm cũng không kém. Và Ness thì quyết tâm bên cạnh để giúp đỡ Kaiser tiến lên. 23 người lọt top được Igo cho đi nghỉ dưỡng, mặc bộ đồ vest lên chiếc xe buýt đi tới chỗ tổ chức diễu hành tại Roppongi. Đoàn người hâm mộ hò reo tên từng người. Bọn họ ban đầu còn bất ngờ, một lát sau đã dần thích nghi, vẫy tay chào fan. Trong khi mọi người tận hưởng thì Isagi lại có suy nghĩ khác. Cậu nhận ra sức ảnh hưởng của bóng đá, nếu thắng sẽ được hò reo, tung hô, nhưng nếu thua sẽ bị chỉ trích. Thế nhưng cậu cũng chưa hề thỏa mãn vì điều này, bởi đường tới ước mơ hạng 1 thế giới còn rất xa. Những người ở lại tận hưởng sự yêu thích thì Nagi lại cô đơn trở về nhà của mình. Những ngày tiếp theo, cuộc sống của Nagi lại như trước, đi ngủ, thức dậy, ăn uống và đi học. Lúc về trường ngày đầu, cậu cũng được bạn bè vây quanh hỏi han. Tuy nhiên, một cô gái đã hỏi về Reo, khiến Nagi phải bảo mọi thứ đã kết thúc và không tiếp tục đá bóng chuyên nghiệp. Cậu lén lút ngủ, ăn vặt trong giờ học, ra chơi thì lên sân thượng, cố gắng quên đi bóng đá. Nhưng trên đường về, tấm poster top 3 Blue Lock chói mắt khiến cậu phải ngước nhìn. Dù luôn tự nhủ phải từ bỏ, cảm thấy như vậy đã đủ, nhưng cậu lại thấy cô đơn. Chắc do không có Reo. Nagi lại cảm thấy hối hận vì không cố gắng hơn. Suy nghĩ của cậu vật lộn giữa cảm giác không thể quay lại và muốn quay lại. Sự cuồng nhiệt ngắn ngủi ấy khiến cuộc sống cậu vui hơn bao giờ hết. Cậu vẫn muốn đá bóng, muốn đuổi theo đam mê, muốn được cháy bỏng, nhưng chỉ có thể khóc lóc tiếc nuối. Phía bên khác, Hirotoshi đang vui mừng vì đống lợi nhuận mà Blue Lock đem lại. Không chỉ vậy, còn kéo thêm mối quan hệ với FIFA. Tuy nhiên, ông không hài lòng với việc Igo loại bỏ Nagi. Theo góc nhìn kinh tế, Nagi là miếng mồi béo bở bởi dư luận nghiêng về cậu. Sự ủng hộ từ người yêu thích sẽ biến cậu thành cái mỏ vàng mini. Nhưng xét theo góc nhìn bóng đá thì Nagi là đồ bỏ, kẻ không đem lại chiến thắng cho Nhật Bản. Tự nhận mình là chúa trời và chê Hirotoshi hám tiền. Ông cho rằng Igo chỉ là một kẻ mơ hoặc, còn bản thân chính là chúa trời đã thuê anh về. Chính là ông mới là người giúp nền bóng đá phát triển nên phải đưa Nagi về. Thế là Igo bảo nghỉ việc luôn. Nghe như mấy em Gen Z bị sếp mắng một câu là bỏ việc vậy đó. Cuối cùng Hirotoshi đã phải thỏa hiệp, nhưng yêu cầu Nhật Bản phải vô địch.
Còn Igo lại còn muốn biến Nhật Bản thành trung tâm bóng đá thế giới. Tư bản thì chỉ quan tâm đến tiền. Hirotoshi chỉ nghĩ tới lợi nhuận mà Igo có thể đem về. Sau khi tiến tới giai đoạn 3 U20 World Cup, một buổi họp báo đã được mở ra. Sau 2 cuộc thanh lọc số lượng 300 ban đầu chỉ còn 23, Henry tự tin thông báo với báo chí rằng sẽ chiến thắng tuyệt đối. Nói chung là thi thố mà, ai chả mõm tao sẽ hạng nhất. Sau khi trả lời hết đám phóng viên, Henry cho mời Isagi thành người đại diện Blue Lock lên phát biểu. Cậu khẳng định chính mình sẽ khiến World Cup thành nơi đá bóng nóng nhất thế giới. Nói chung chuyện mà, viết sao chả được. Kết thúc phỏng vấn, Blue Lock được cho tạm nghỉ 2 tuần trước khi diễn ra U20 World Cup, nên Isagi đã trở về bên gia đình mình. Trên bàn ăn, bố của Isagi nhắc nhở về việc cậu trở nên nổi tiếng đã bị mẹ ngăn lại. Nhưng Isagi không quá để tâm, còn chia sẻ về Blue Lock cho họ nghe. Đột nhiên bố cậu đứng dậy và bắt chước hành động lúc Isagi làm với Kaiser, khiến cậu phải ngượng ngùng. Mẹ cậu cũng nhắc nhở về việc cậu không được nói tục vì sẽ dạy hư trẻ em. Trong không khí nhộn nhịp ấy, người giao hàng đến đưa cậu một thùng chứa đầy cuộn phim từ Blue Lock và vé máy bay. Igo đã bảo cậu hãy đi tìm hiểu thêm về bóng đá, tìm ra chìa khóa giúp cậu phát triển hơn. Mẹ của cậu đã hỏi về Igo, người giúp con trai bà có cơ hội phát triển. Trong mắt Isagi thì Igo có sự sắc sảo, lời lẽ cay độc, không hề thân thiện, một kẻ lập dị, nhưng bản thân cậu cũng cảm ơn Igo vì giúp cậu tiến tới giấc mơ của mình. Rời xa gia đình để chạm tới mong muốn của bản thân, Isagi đã dần trưởng thành và gặp gỡ thêm nhiều người tài năng. Nhưng trong mắt bố mẹ, cậu vẫn là đứa trẻ của họ. Dù cho thế giới này có thay đổi, dù cho cậu không còn là hạng nhất được tung hô, thì họ vẫn sẽ ủng hộ cậu. Tuy nhiên, không chỉ Isagi mà những thành viên khác của Blue Lock đều nhận được thư từ Igo. Isagi đã nhận ra điều mà Igo muốn mình học hỏi. Anh đã dành hàng giờ để thu thập thông tin cho Isagi để cậu hiểu rõ hơn về bóng đá và những ý tưởng dê bóng để lối tư duy được mở mang hơn. Phía bên Igo, anh đang chạy hết công suất để chuẩn bị cho giai đoạn tiếp theo. Đến mức Henry cũng phải lo lắng vì cái mắt gấu trúc của anh. Bỗng nhiên Igo lại hỏi về quy trình nấu ăn của Henry. Sau khi nghe xong, Igo lại bảo mình đang suy nghĩ về công thức chiến thắng. Và trong 14 ngày tiếp theo, 23 cầu thủ đều được huấn luyện theo cách riêng biệt để đạt được những phần nguyên liệu còn thiếu. Baro đến trường Mỹ, Bachira đến trường tiểu học, Chigiri đi tập bơi, Kunigami đi tập đấm bốc. Shido thì cứ làm những gì muốn trước khi chết và toàn bộ chi phí đều do Blue Lock trả. Vậy nên hắn đã chọn nhảy dù từ máy bay. Còn Rin thì lại đi tu. Đi tu nhưng đòi hỏi đánh cả sư thầy. Tôi éo hiểu nó tu ở chỗ nào. Thiếu gia tỷ đô Reo thì trở về căn phòng tập của tập đoàn, vừa tập vừa nghĩ về Nagi. Trong lúc còn đang mải nhớ về tình cũ thì quản gia bước vào đưa thư của Igo cho Reo. Trong bức thư yêu cầu Reo phải copy lại kỹ thuật của 22 người còn sống trong vòng 14 ngày. Nhưng không phải theo kiểu copy 99% mà phải thành master, bằng cách khiến cho cả 23 người đều nghĩ mình là number one. Bóng đá Nhật sẽ trở nên bùng nổ hơn. Chàng trai thất tình Nagi ủ rũ thất thần suốt khoảng thời gian trở về. Thậm chí cậu còn suy nghĩ chả nhẽ sẽ mãi buồn chán như thế này đến chết mà không tìm lại được sự nhiệt huyết đó. Cuối cùng, thằng cu chầu tre này đạp xe thẳng tới cửa Blue Lock đòi quay lại. Không được hồi đáp thì quay về vác cả cái vali lên cắm trại trước cổng Blue Lock. Gõ cửa mãi không được thì cắm lều dựng trại, vừa tăng bóng vừa xin lỗi để được trở về. Đọc tới đây tôi ngại hộ luôn đấy, xấu mặt vờ cờ lờ. Đêm thì ngủ, chán thì leo cây bắt bọ, đói thì ăn, bực thì sút bóng vào cửa. Mãi vẫn không ai đáp lại, cậu đành nhắn tin cho Reo nhờ giúp, thì tài khoản của Reo lại không nhận tin nhắn. Đang bàng hoàng thì Henry lại đuổi cậu đi và dọa báo cảnh sát. Trong cơn mưa, cậu tức giận vì lại dựa dẫm vào Reo giúp mình, nhưng cũng cảm thấy nhục nhã vì bản thân không chịu tiến lên. Thế nhưng trong lúc tức giận đấy, Hirotoshi đã xuất hiện. Câu chuyện đảo sang Isagi. Cậu được Igo đưa sang Tây Ban Nha để xem một trận bóng. Trước khi đến trận đấu, cậu đã ghé qua một quán ăn. Tại đây cậu đã gặp một người đàn ông lạ để hỏi về món ăn. Trong lúc nói chuyện, Isagi đã chia sẻ về câu chuyện bóng đá của mình. Nghe xong thì chàng trai kia lại bảo thấy người khác hạnh phúc thì muốn chết đi, khiến Isagi thấy có lỗi và định rời đi. Nhưng anh đã bảo do bản thân nhạy cảm và đi trước để Isagi ở lại. Một lát sau, khi tới sân đấu, trong không khí náo nhiệt tại thánh địa bóng đá, giữa tiếng reo hò của người cổ vũ, Isagi đã gặp lại anh, cầu thủ chính thức cho Barça, Bunny Iglesias, thuộc 11 cầu thủ xuất sắc nhất thế hệ mới. Khi nhìn thấy màn thể hiện xuất sắc của anh, Isagi đã không giấu nổi sự phấn khích vì sắp được đối đầu với anh trong trận U20 World Cup sắp tới. Bên phía Nagi, Hirotoshi đã đưa đề nghị giúp Nagi quay trở về Blue Lock. Ông đã thuyết phục cậu phán đoán của Igo là sai lầm. Tài năng của cậu sẽ được phát triển hơn nếu được mài giũa.
cũng như nói về số lượng thành viên thực sự là 26 chứ không phải là 23. Trong thỏa thuận của họ, ông có quyền chọn ra 3 người, đổi lại việc chấp nhận dự án Blue Lock, và ông muốn Nagi sẽ là một trong 3 người được đi cửa sau ấy, nhưng với điều kiện chấp nhận các quy luật ông đặt ra. Bằng việc lôi kéo Nagi, Hirotoshi có thể chứng minh quyết định của Igo là sai và sa thải anh khỏi vị trí, khiến bản thân trở thành ông trùm lớn nhất của dự án. Tuy nhiên, Nagi đã từ chối lời mời ấy vì cậu cho rằng Igo không hề sai. Dù muốn trở về, nhưng không phải theo cách phủ định người đã giúp cậu tận hưởng giây phút nồng nhiệt bên cạnh Isagi và Reo. Hirotoshi cố gắng nhồi nhét tư tưởng Igo là một kẻ khốn nạn vào đầu Nagi. Khi không nhồi được thì quay sang chê cậu hèn nhát và sẽ rơi mãi vào cái hố sâu. Trong lúc đôi co thì Itoshi Sae gọi điện đến cho ông nói về danh sách thi đấu World Cup sắp tới. Vì đối thủ bảng A quá mạnh nên ông đã trao một suất vào đội hình cho Sae mà không cần qua vòng đấu tuyển chọn. Hirotoshi tin rằng chỉ cần cho Sae thì Nhật Bản sẽ qua được. Nhưng Sae từ chối tham gia vòng bảng bởi lý do muốn tham gia World Cup là vì muốn đối đầu với Tây Ban Nha, hay nói đúng hơn là Bunny. Và với một đội hình nếu không thể tự qua được vòng bảng thì không cần phải bàn bạc. Anh sẽ chỉ tham gia khi họ tới được vòng đấu trực tiếp và dùng Blue Lock để làm bàn đạp đạt tới ước mơ của mình. Sau kỳ huấn luyện 14 ngày, Top 23 lại quay trở về với Blue Lock. Khi tới nơi, Machida đã hỏi cậu có phải cao lên không, nhưng Isagi lại bảo chỉ 2 tuần sao cao được. Nghe vậy, cụ em mi dưới cười khinh vì trong 2 tuần đã cao được 1cm. Chắc là thành quả của tu luyện. Khi tất cả đã tập hợp đầy đủ và chào hỏi nhau, Igo xuất hiện kèm với bài diễn văn không thể cờ rinh hơn về việc lợi dụng họ làm bàn đạp. Nói chung là 24 thằng ái kỷ bù lại và thằng nào cũng dùng mấy đứa còn lại làm bàn đạp cho mình vươn lên. Nhưng trước khi chạm tới giấc mơ thì phải vượt qua Nigeria, Pháp và cuối cùng là Anh, tiến đến bài huấn luyện địa ngục để tranh tài tại U20. Còn về phần Nasui, sau khi từ chối lại cắm đầu vào game, muốn chơi bóng nhưng không muốn làm phản diện phản bội. Anime thể thao mà đọc tưởng đâu là anime action đánh nhau bể đầu không ạ? Tuy cậu vẫn còn lời mời lên chuyên nghiệp, nhưng Nasui không biết như vậy liệu đã đủ chưa. Trong lúc giằng co với mạch suy nghĩ thì bỗng nhiên đầu sư cọ xuất hiện và bảo đã tìm cậu khắp nơi. Trong phần leak chương 310, Nagi và sư cọ đã có một buổi nói chuyện với nhau. Tuy nhiên, bản leak thì chưa full nên tôi cũng không thể dịch để đoán trước diễn biến được. Thôi thì anh em chúng ta lại phải đợi vậy. Các bạn nghĩ sao về những diễn biến mới nhất của Blue Lock trong những chap vừa rồi? Hãy để lại ý kiến của mình xuống phần bình luận phía dưới nhé. Còn bây giờ thì nếu thấy hay, nhớ để lại một like và một share để ủng hộ chúng mình. Đừng quên bấm nút subscribe để theo thông báo và nhớ đăng ký cả hội viên để không bỏ lỡ những video Blue Lock hấp dẫn phía sau. Cảm ơn các bạn đã xem video. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. See ya!